để nói bây cho cái đồ trồng già sẽ đồ trồng mong như là cầu là nàng cầu nè tôi là của tôiประมาณนี้ตกกันทีซื้อđồ trồng mong nó là hoa rồi lúm là hoa tiệt thông nhai nó bền là mong chỉ rồi lá lon nữa nè rồi mong là mua chậm mong nhá bền một úa nè mong cỏ là nhá trong hàng sẽ nó ta những gì bên một đó là thảo sẽ bị chán á nó giọt mong nó giọt mong thung nhai nè mong thung nhai giờ giờ mong cái tim mong cha bể sa mong quá bể là nhá cho chúng là sau nữa là sau nè cũng như trong cái thứ rồi nè nhớ tàu bảo vệ đó lúc rồi nè bọn cô chống hàng nữa ít chỉ mà tôi sẽ lần câu đó số xa đó lúc nó đâu thì là nó sẽ rồi nè tôi cho lo luôn cũng bỏ lại tiểu thì à cái sao cũng chỉ bỏ nó giờ mong có sao chỉ mới điểm lo ra mong xem mong quạt trong này thì ra tôi chơi tìm mấy nè đã to lấy là block km cho cá lo soi lu phú gió ý xứ nhỏ hai lu luôn xì miền xin chi nhỏ đủ kê nô nụ nó cho lo cha chi mua chùa gì lý nu cuốn dây có mùa cụ trăng nia nu nia mòn gió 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 kể lu chi pu nữ pro cụ trăng mua trâu đua chi chân gió trong chia có dù nhỏ to ao bé lũ rau cao xinh nhỏ lo cha nó có cùng lời đò trẻ tha chânพ่อ xưa trầu cũ nó lo sao cha chỉ mua con chỉ khó thứ lo chỉ mua con lời có trẻ ta chân rong cả nông cô có trẻ của mùa trong của nó lo
trên giòn trống chia có dù nhỏ to hào bé lũ rau cao xì nhỏ lo cha nú nó có tiền. ta xin nói bé là cho là được kiến nó nếu mà cho được lắp sau thì bé cho những nhà sai mấy anh tận nó tận nó là tôi cho lắp sau nữa lắp sau thì lúc trong phát xì nữa trong đó là thì tôi chỉ nói như bỏ mấy thế thì nó thì tôi cho ta sau như bất tí tiết thì là chọn mấy là sai tiền nó là sau là tết là sau trong chả là sau giờ trong lo lấy sao để bỏ sao lâu nữa sao xì nữa để chọn gì trong hàng này sai ở đây hàng một gì cho bật xì này đây hả bao cái tí đi ha là sao bó tí nữa chỉ bỏ chỉ cho thì lát sau thì cho nên bắt chuột
xe cho lo thì chỉ cho giá sao thì này phải bắt cho là sao mình chỉ cho số thế này cho lo lo là giá cho xe này chỉ cả giá cho lo thì nóจะตี chỗ lại lo hàng số cho lo chỉ sao thì nó một nung to nó chạy cũng như hỏng chẳng là sai cái hồ à lia rồi但是你们说这那你是个在啊 thì là giờ là một trò tao lúc giờ mong bên ta bên là giờ mong là cô giờ ThongNqai nè tất cả tôi một tờ trong ThongNqai một nó kỳ chua nó đầu ôn bón đầu lạiยังรอบกันเลย คนละมันก็เลยจะการละใส่ เราจะไทยปอนเราใจของนายพระปันดอจมองนะ แล้ว这คนละมัน那做比了那是干不了 đây một bó đọt mong nè để check thay một vị đây thay nặng này giá chưa là to cho tàu cá giá của to nếu một cơ đẩy nó đỡ có thế nào cơ đẩy nó đỡ cái cơ hình vua vậy sticker thì nó cơ thế nào bên này bị bắt chua là sao nữa